Đúng như dự đoán trước khi trận đấu diễn ra, huấn luyện viên Ole Gunnar Solskjaer đã thay gần một nửa đội hình so với chiến thắng trước Sociedad tại Europa League. David De Gea, Lindelof, Luke Shaw, Matic và Martial là những cái tên đã trở lại với đội hình xuất phát, trong khi ba cái tên Scott McTominay, Donny van de Beek và Edinson Cavani đồng loạt vắng mặt vì những chấn thương, bên cạnh Paul Pogba trường hợp dài hạn hơn. Phía Newcastle cũng vắng một vài cái tên quan trọng, đáng kể nhất là chân sút số 1 của họ, Callum Wilson. Dù thế nào thì Quỷ Đỏ vẫn ở một vị thế hoàn toàn khác so với Newcastle, đội bóng đang trong cuộc chiến trụ hạng. Với hàng tiền vệ vượt trội, đội chủ nhà đã không gặp quá nhiều khó khăn để cầm bóng và kiểm soát thế trận theo ý mình. Nhưng khá bất ngờ là Newcastle lại biết cách để tạo ra thách thức cho David De Gea với những nỗ lực tấn công tuy không phức tạp nhưng rất trực diện và có sức nặng. Những cái tên như Joelinton, Almiron hay Willock đã rất nỗ lực đeo bám pressing để tìm kiếm cơ hội đoạt bóng, và khi có được quyền kiểm soát, họ lập tức đưa quả bóng tiến gần tới khung thành của David De Gea. Việc MU kiểm soát bóng vượt trội không đồng nghĩa họ cho thấy sự chủ động trong thời điểm đầu trận, khi mà nhịp độ chơi của đội chủ nhà phần nào có vấn đề. Chúng tôi gặp đôi chút vấn đề trong việc đẩy cao tốc độ của trận đấu, đặc biệt là trong khoảng 1/3 sân đối phương. Chúng tôi đã phải cố gắng để đẩy cao tốc độ tấn công, cũng khá là khó khăn khi phải trở về sau một trận làm khách tại Europa League. Đúng là Quỷ Đỏ có thể mang sự hưng phấn trở về từ chiến thắng tại Europa League, nhưng điều đó không đồng nghĩa với thể lực và năng lượng được bơm đầy sau chuyến hành trình vất vả. Trong hoàn cảnh đó, sự tỏa sáng của các cá nhân trở thành chìa khóa để phá vỡ thế trận, và với dàn sao trong tay, Manchester United đã có được điều đó. Marcus Rashford chỉ thi đấu hơn 1 giờ đồng hồ trước Real Sociedad. Đó dường như là lý do giúp cho tiền đạo người Anh duy trì được nền tảng thể lực ổn khi bước vào trận này. Phút 30, Rashford tự mình độc diễn từ bên trái bằng một pha đi bóng tốc độ và lắt léo. Anh loại bỏ hai cầu thủ của Newcastle và tung ra cú dứt điểm hóc hiểm vào góc gần. Bóng đi căng và chìm, đánh bại hoàn toàn những nỗ lực của thủ thành Darlow. Thế trận bế tắc được giải tỏa trên sân Old Trafford với một khoảnh khắc từ nỗ lực cá nhân của Rashford. Giữa tuần khi gặp Real Sociedad, Rashford cũng ghi một bàn, nhưng phần nào đó còn tỏ ra thiếu tự tin và sắc bén khi đứng trước khung thành đối phương. Nhưng lần này, chân sút người Anh đã chứng tỏ được vai trò của mình vào đúng thời điểm mà đội bóng cần nhất. Không biết có phải những hiệu ứng tâm lý tích cực từ sự động viên của Ole Gunnar Solskjaer hay những bài học mà chiến lược gia người Na Uy đã hứa dành riêng cho Rashford về khả năng dứt điểm đã giúp anh cải thiện điều trên. Bàn thắng của Rashford đã khai mở thế trận trên sân Old Trafford, nhưng nó vẫn chưa thực sự gỡ bỏ được sự nặng nề ở những đôi chân Quỷ Đỏ. Newcastle ngược lại tỏ ra quyết tâm hơn và cũng chỉ mất có 6 phút để thầy trò Steve Bruce tìm thấy bàn gỡ. Như thường lệ, nó lại đến từ một pha bóng cố định, điểm yếu khá rõ của Manchester United thời gian gần đây. Lần này, hàng thủ MU đã không thực sự theo người chặt chẽ. Harry Maguire pha bóng bằng đầu lại thiếu dứt khoát. Ở tuyến 2, đã chẳng có ai theo kèm Saint-Maximin, và khi cầu thủ này tung ra cú đá nối nhanh, mọi thứ trở nên quá muộn với David De Gea. Bàn gỡ hòa đến với Newcastle. David De Gea thủng lưới bàn thứ 5 chỉ sau 7 cú dứt điểm trúng đích của đối phương thời gian gần đây. Và điều quan trọng là Man United chưa thể tìm ra cách hóa giải những tình huống cố định của đối thủ. 1-1 là kết quả sau hiệp thi đấu đầu tiên. Chính Newcastle mới cho thấy sự lạnh lùng khi cầm bóng chỉ 27%, nhưng họ đã vây giáp tích cực và thành quả là thế cân bằng được duy trì. Quỷ Đỏ thực sự cần những điều chỉnh về lối chơi trong giờ nghỉ. Thực tế là khi bước vào hiệp 2, mọi thứ vẫn chưa thể được cải thiện ngay với thầy trò Ole Gunnar Solskjaer. Sự tích cực đội khách với những tình huống pressing tầm cao vẫn khiến hàng thủ đội chủ nhà gặp rắc rối. Thậm chí so với hiệp 1, CHyiI còn khởi đầu tốt hơn, nhưng kịch bản của hiệp đấu đầu tiên một lần nữa lặp lại. Quỷ Đỏ không quá hay nhưng lại có được sự lên tiếng của những cá nhân. Lần này, người xuất hiện trên bảng điện tử là Daniel James. Cầu thủ chạy cánh người xứ Wales là một trong những bất ngờ thú vị của Man United trong giai đoạn này. Vừa qua, chính Daniel James đã ấn định thắng lợi 4-0 trước Real Sociedad. Còn khi gặp Newcastle, cầu thủ 23 tuổi đã mở khóa vào khung thành CHyiI bằng một pha dứt điểm đầy quyết đoán. Lần này vẫn là góc gần như những gì Rashford đã làm. Thêm một bàn thắng, thêm một màn ăn mừng cảm xúc của Daniel James. Cầu thủ người xứ Wales luôn là vậy, nhiệt tình và hăng hái. Đó là bàn thắng thứ 5 sau 13 trận của Daniel James cho Manchester United mùa này, và nó đã nhiều hơn một bàn so với những gì mà anh làm được trong cả 46 trận trước đó. Người thực hiện pha xử lý đầy bình tĩnh trước khi phát triển bóng cho Daniel James là Matic. Trước khi bóng đến vị trí của Daniel James, nó đã chạm qua Bruno Fernandes và kiến tạo được tính cho cầu thủ người Bồ Đào Nha. Cần phải nói về sự thú vị của pha bóng này. Đây không phải là lần đầu tiên Bruno chạm bóng chới với như vậy khi đã mất khả năng kiểm soát. Trước Leicester City mùa này, chính cầu thủ người Bồ Đào Nha đã kiến tạo cho Rashford với một tình huống tương tự. Thật khó để nói về những sự chủ đích trong các tình huống như vậy, nhưng phải khẳng định cái duyên của tiền vệ người Bồ Đào Nha là rất lớn. Nhưng Bruno tỏa sáng thì không có gì lạ, Daniel James mới xứng đáng được nhắc tên. Những trận gần đây, cầu thủ người xứ Wales đã trở thành điểm sángในhành lang phải của Man United. Như thường lệ,
Tốc độ và sự nhiệt tình là thương hiệu của James. Nhưng giờ thì thêm cả sự tinh quái nữa. Bàn thắng trước Sociedad là một ví dụ. Và pha lập công trước Newcastle cũng cho thấy Daniel James đang tự tin thế nào khi đứng trước những cơ hội của mình. Daniel James đã chơi một trận đầy nỗ lực ở biên phải, cả trong tấn công lẫn phòng ngự. Dù chạm bóng ít, chỉ chuyền được 28 lần, nhưng James đã liên tục di chuyển dọc hành lang biên của mình. Anh tạt bóng nhiều nhất bên phía Quỷ Đỏ, nỗ lực tắc bóng khi cần thiết và đã có được cơ hội để ghi bàn nâng tỷ số lên 2-0. Phần thưởng dành cho James chính là danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận đấu. Daniel James không bao giờ lạc đi đâu cả. Cậu ấy làm việc chăm chỉ ở phía sau hậu trường và luôn sẵn sàng để được sử dụng khi cần thiết. Cậu ấy luôn là cái tên mà bạn có thể sử dụng ở nhiều vị trí khác nhau với nguồn năng lượng và tốc độ ổn định. Lần thứ hai, Manchester United vươn lên dẫn trước và ở thời điểm này, khi bài học được rút ra, Quỷ Đỏ đã không để Newcastle đứng dậy một lần nữa. Mà Rashford mang về quả penalty sau tình huống xâm nhập và cầm bóng khiến Willock phạm lỗi. Dù cầu thủ của Newcastle đã cố gắng rụt chân lại để tránh va chạm, nhưng tác động đủ để khiến trọng tài Tierney chỉ tay vào chấm phạt đền. Bruno Fernandes bước lên và 3-1 cho Manchester United. Không cần phải nói quá nhiều về những quả đá phạt đền của Bruno. Thêm một trận đấu lập công, thậm chí vừa lập công vừa kiến tạo của Bruno. Đây đã là lần thứ 7 trong mùa giải này, Bruno duy trì kết quả trên. Đáng phấn được duy trì cho tiền vệ người Bồ Đào Nha và quan trọng là chiến thắng được đảm bảo cho Manchester United. Những phút cuối, Quỷ Đỏ thi đấu nhàn nhã hơn và nếu có điểm nhấn gì đáng chú ý thì đó là việc cầu thủ 17 tuổi CHiI bất ngờ được tung vào sân. CHiI đã trở thành cầu thủ trẻ thứ 6 trong lịch sử của Manchester United được ra sân thi đấu. Và anh cũng là sản phẩm thứ 240 của lò đào tạo Carrington được ra mắt đội 1. Nhiệm vụ của Sola có lẽ chỉ là làm quen với không khí của một trận đấu chính thức mà thôi, bởi chiến thắng đã được đảm bảo chắc chắn cho Manchester United. Như vậy là hai trận đấu gần đây, Ole Gunnar Solskjaer đã lần lượt tung những cầu thủ trẻ có các màn ra mắt. Ở Europa League là Amad Diallo. 3 điểm thực sự quan trọng để giúp Quỷ Đỏ lấy lại niềm tin sau giai đoạn với những kết quả thi đấu chật vật tại ngoại hạng Anh. 3 điểm để đòi lại vị trí thứ 2 từ Leicester và cũng là để tiếp tục cuộc đua vô địch dù còn quá nhiều khó khăn trước Man City. Nhưng cứ thắng trận nào là hay trận đó. Mục tiêu của Quỷ Đỏ bây giờ là vậy. Bạn đánh giá thế nào về chiến thắng của Manchester United trước Newcastle? Sự tỏa sáng của Daniel James có khiến bạn bất ngờ hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.